quê hương là chùm khế ngọt, cho con trèo hái mỗi ngày. Quê hương là đường đi học, con về dập bướm vàng bay. Quê hương là con diều biếc, tuổi thơ con thả trên đồng. Quê hương là con đò nhỏ êm đềm khu nước ven sông. Quê hương là chùm khế ngọt, cho con trèo hái mỗi ngày. Quê hương là đường đi học, con về dập bướm vàng bay. Quê hương là con diều biếc, tuổi thơ con thả trên đồng. Quê hương là con đò nhỏ êm đềm khu nước ven sông. Quê hương là cầu tre nhỏ, mẹ về non lá nghiêng tre. Quê hương là đêm trăng tỏ, hoa cau rụng trắng ngoài thềm. Quê hương là cầu tre nhỏ, mẹ về non lá nghiêng tre. Quê hương là đêm trăng tỏ, hoa cau rụng trắng ngoài thềm. Quê hương mỗi người chỉ một, như là chỉ một mẹ thôi. Quê hương nếu ai không nhớ, sẽ không lớn nổi thành người. Chùm khế ngọt, cho con trèo hái mỗi ngày. Quê hương là đường đi học, con về dập bướm vàng bay. Quê hương là con diều biếc, tuổi thơ con thả trên đồng. Quê hương là con đò nhỏ êm đềm khu nước ven sông. Quê hương là cầu tre nhỏ, mẹ về non lá nghiêng tre. Quê hương là đêm trăng tỏ, hoa cau rụng trắng ngoài thềm. Quê hương là cầu tre nhỏ, mẹ về non lá nghiêng tre. Quê hương là đêm trăng tỏ, hoa cau rụng trắng ngoài thềm. Quê hương mỗi người chỉ một, như là chỉ một mẹ thôi. Quê hương nếu ai không nhớ, sẽ không lớn nổi thành.
con phải hiểu. Ai ơi hãy nhớ năm xưa, những ngày còn thơ, không ai nuôi dưỡng. Công đức sinh thành, người ơi đừng quên. Công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra. Người ơi làm người ở trên đời, nhớ công ơn sinh dưỡng, thế mới là hiền nhân. Vì đâu anh nên người tài ba, hãy nhớ công sinh thành. Vì ai mà có ta, uống nước nhớ làm con phải hiểu. Ai ơi hãy nhớ công cha, đã vì đàn con không ai dìu dắt. Công đức cao dày, người ơi đừng quên. Hương trầm nguyện giờ sinh thành. Người ơi đừng quên. Công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra. Vì ai mà có ta uống.
không ai dìu dắt. Công đức cao dày, người ơi đừng quên. Công ai ghi khắc trong tâm chân thành niềm kính hướng trần nguyện. Khói chinh gọi
ca bạc kia lao trong ngõ cùng với đầu về con tàu nổi mãi kinh nhà cần quy tàu nay nhân ngày quy kỳ nhật của cao cao thế tỏ tân và cao tăng thiên na cao tăng rằng á theo lẽ có tâm các lễ vật phong thứ nhọc tự hình an thân phù tiêu quả phẩm cùng trần phát ra tê cao cao thế tỏ liệt cao á tăng tổ á cao cao á tăng tổ á tì cao á tăng gần á cao cao á tăng gần á tì từ á về tổ á về cúng thần cúng á môi quỳ tâu á lăng cao thâm cần tư công nam ma lu vong gốc a ngoan a hai a tìm dương a trọng thành ngày sinh nha lặng khi a đất a tài chúng quy cùng cao a ly đời trong a bao ơn phất phất tính tâm thành kinh nha nghe chân linh ta cần quấn vị cơ nghiệp chung mẫu dư giả thành qua cuộc biển dâu dầm sương dài do vung tay trèo lại vượt thác băng rành đời càng ngã vung cây bền góc ngày thầm la tươi cảnh còn na cháu nhiều à tiên na về tiên na bộ tổ tiên muốn tuổi hiền na vinh nhân na ngày vô a tổ long a mộ tôn long a bày lẽ nhỏ dài tỏ lòng thành long a vọng tổ tiên bàn phúc a âm đó chỉ còn là cháu được yên lành kinh a mời các vị tiên linh ngôi ra tê và tầng tầng lấp lấp con dâu thương hồng theo quốc tổ tiên cùng về yên la hoàng kinh a cao a tao quân đồ công long mạch chiêu a giam đoạn a hoàng
Thank you.
Thank you.
nên là các cụ ở trong những gia vị trong gia tộc. Dạ vâng. Quý báu và đến phục vụ tổ tiên nhà chúng con. Thế thế này thì không còn nói gì là hơn hết mà xin chân thành cảm ơn các cụ và chúc các cụ sống lâu trăm tuổi và hơn trăm tuổi. Để phục vụ là tất cả thiên hạ và dân thiên hạ trong toàn khu vực. Và cái nước bọt này. Mỗi người con đều có một bà mẹ bằng xương bằng thịt. Bà mẹ đã sinh ra và trực tiếp nuôi nấng. Nhưng bên trên tất cả còn có mẹ Việt Nam, người mẹ chung của dân tộc, của giống nòi, mẹ Âu Cơ trong huyền thoại mấy nghìn năm về trước. Chặng đường dài dựng nước và giữ nước, trùng điệp những điêu tàn, làm mẹ Việt Nam triền miên nhỏ lệ. Đứng trước thềm một thập kỷ mới, mẹ đang mở rộng cánh tay đón đàn con bốn phương cùng chung sức xây lại căn nhà Việt Nam để hiên ngang góp mặt với nhân loại. Cuộc chiến cũ sẽ coi là tiền kiếp. 20 năm trước Cao Tần đã khẳng quyết như vậy. Và mọi người hãy cất tiếng nói mãnh liệt như Hoàng Phong Linh, Võ Đại Tôn rằng: Mẹ Việt Nam ơi, chúng con vẫn còn đây. Hãy xóa hết mọi ranh giới của chủ nghĩa, của giáo điều, để chỉ còn lại một chủ nghĩa duy nhất, đó là chủ nghĩa yêu thương đặt trên niềm tự hào giống nòi. Như trăm con nước cùng xuất phát từ một nguồn, như ngàn nhánh sông cùng đổ về đại dương, những đứa con xa nhà, rải rác khắp năm châu, vẫn hằng nhắn với mẹ một lời hứa thiết tha như câu thơ Thái Thủy mấy mươi năm trước: Mẹ ơi, thôi đừng khóc nữa, cho lòng già nặng sầu thương, con đi say tình viễn xứ, đâu có quên tình cố hương. Mẹ xưa nay là nghìn năm tích cũ, là tiên của dòng, là chúa Âu Cơ. Mẹ Tô Hóa Đái, mẹ Châu Long, cứu nước thù chồng, mẹ đấng anh hùng. Mẹ muôn đời là mẹ trong tranh vẽ, hiện thân Phật Bà là Đức Maria. Mẹ nuôi chiến sĩ hay mẹ phù sa, cuối thế kỷ này mẹ mới. Thank you.
sơn mê buồn. Là ai mạch án thủy huyền, mạch án ni thủy huyền, trong đền sông sơn mê đất tốt tự nhiên, cánh thiên tạo danh trường trong Nam Việt này. Địa linh nhân kiệt ni thiên lý lai lòng, thiên lý lai lòng, giếng âm dương leo đèo nước trong tường lưu để điều hòa định thái. Bốn phương đem lại gió mát trăng trong, gió mát trăng trong, thấy cảnh thanh cô chỉ hài lòng. Hợp thần nữ dăm ba bàn các nghệ ý. Hồng ao thắp mi dịu dàng đến na cô cả thân bông dâng hoa. Cây quế giữa rừng cô đẹp như cây quế giữa rừng, thơm cay ngào ngạt ngát lần chín mười phương tình tinh tàng tàng tinh tinh tàng. Lòng người như nước mùa thu, kỳ lòng người như nước mùa thu thấm nhuần nề. Bốn mùa tốt đi tươi tay tiên, tỉa lá vịt cánh nghề tươi.
hoa thơm mi, quả ngọt cô hái danh đời sau. Chân người đã bước đi tới đâu ấy. Chân người đã bước tới đâu, bắt đầu nhân lý nghĩa dựng nền vinh hoa nhẫn song tình. Cả hai bên hai ấy cho lục nhá. Đó. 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 Lúc đó là phải đi làm cô gần cô các cô. Lục làm lục ăn nhá. Có con cháu học giỏi nhá. Đây là hai các cái gia chị chủ. Không biết là cô là con gì nhỉ? Này cô. Cô chín sòng nhá. Hát lộc nhá. Còn không? Chủ còn đây không? Còn đưa cho chủ một miếng cam đây cho chủ, cho lục đến lục lục cho lục đẹp cái này nhá. Đâu rồi? Không có hả? Không chưa? Vào đi. Ông vào để lấy lục cho cô quá kìa. Ông đi nơi này đây. Vào đi. Chăm hàng ngày nhá. A Di Đà Phật. Chủ nhà nhá. A Di Đà Phật. Đây ta cho tiền cho bái là cứ hàng ngày nhá. A Di Đà Phật. Có đèn đây chứ con. Có gì chăng? Nếu mà có chết nhá. A Di Đà Phật. Có cái gì đừng chết nhá. A Di Đà Phật lại cố không giả. Ngọt cô hái danh đời sau. Chân người đã bước đi tới đâu ấy. Chân người đã bước tới đâu, bắt đầu nhân lý nghĩa dựng nền vinh hoa nhẫn song tình. Lòng lãnh sao ngân hà. Lấy danh cho thanh đồng thì mời cô. Cô lại dáng đền chung đi tới salon thanh giá.
trên đất đồng cuồng tu khí trùng linh.
hơi đủ cho chân tình cũng có chữ Nam Mô. À đôi ngang khó khăn vô gia vua sai mẫu cắt cậu vác theo hoa cậu đi chăm chăm đồng. Lễ bái kêu cầu biết cầu hoàng gia, lễ bái kêu cầu làm lễ trình đồng tam tứ phủ gia hầu cầu mới xong. Mấy kỳ cầu hoàng xa loan giá ngự hồi chân bên tả con dâng cầu phú bên hữu quai thành đồng chuốc rượu hầu dâng tay tiên chua chén ní rượu trời nhất tuần sơ biển nước thành rượu dâng lên cung mẫu các cô dâng mời rước cầu hoàng sơ. Tiên các cô chúc mơ chén rượu trời dâng lên cung mẫu các cô dâng mời là mời rước cậu hoàng sơ. Tay tiên các cô chuông chén tuyên mời dâng lên bệ ngọc thừa huệ nâng mời rước cậu hoàng sơ. Đêm đêm xuân cầu hoàng sai các cô đốt đỉnh nhang chầm khói lên khói lên nghi ngút đi tiết sang xuân đi ngạt ngào mấy vườn thời đau vườn thời đau cứ đêm mấy mùa xuân đêm mùa xuân trăng thanh gió mát cầu hoàng họ ra chơi vườn đào. Huyết ai à, lòng anh ba sao mọc ở giữa trời là lên đi tình rằng có ai lên rằng có ai lên ai lên cung trăng kia ai lên cung nguyệt cho cậu bé hoàng nhắn khách trăng già. Ta tính tình cô bốn ai à, cô năm cô sáu cô bảy cô tám cô chín cô mười cô nào hồng nhan là thơm mê cánh bông hoa thơm cánh bông hoa thơm bông hoa tươi tốt bông hoa tốt đẹp các cô tiên dân cậu bé răng lên núi lên răng lên núi thiên na thai thấy rằng thấy đôi loan phượng ăn răng mẹ ăn xoài à, ăn răng ăn xoài là xoài trên na non na non à, non ăn xoài trên non. Thank you.
con phải hiểu. Ai ơi hãy nhớ năm xưa, những ngày còn thơ, không ai nuôi dưỡng. Công đức sinh thành, người ơi đừng quên. Công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra.